Bão, lũ, núi lở, nước dâng, cuốn trôi làng mạc, cầu đường. Bao cảnh thương tâm tan tóc lại ập xuống người dân Việt. Người Việt khắp chốn với truyền thống lá lành đùm lá rách ngàn đời lại quyên góp đi cứu trợ. Tăng thân làng Mai lại hòa vào dòng sông yêu thương đó để quyên góp và cứu trợ. Người ta nói cứ 60 năm lặp lại Đại Hồng Thủy. 60 năm trước, vào năm 1964, Thiền sư Thích Nhất Hạnh với đoàn cứu trợ trên sông Thu Bồn, với bài thơ chứa đựng bao tình thương lớn của Thầy dành cho những con người khổ đau chìm trong lũ lụt. Trong hành trình chứng kiến cảnh tang thương do thiên tai gây ra, sư ông có viết tập thơ mang tên Ruột đau chín khúc. Tôi đến đây cùng khóc với các anh, các chị. Xứ sở ta đau thương và cảnh tình ta bi đát. Bàn tay tôi đây, xin các anh nắm lấy, xin các em nắm lấy. Tôi muốn được nói cùng các anh và các chị. Dù sao thì chúng ta cũng phải can đảm để mà lo lắng cho trẻ thơ, cho ngày mai. Đã 1 tháng rưỡi trời sau khi nước rút, em tôi nhận được cuộc cứu trợ 2 lần. 1 lần chưa đầy lon gạo. 3 ngày mới có 1 bữa cơm. Chiều nay tới thăm em, tôi được em cho biết tối nay em phải ăn đọt cau và bắp thối. Thương thay cho em tôi, và cho biết bao chiếc đầu xanh vô tội. Một đàn trẻ con da vàng mặt bụng, đi kiết từ hơn 1 tuần nay, không thuốc không men. Nước cuốn mất mẹ em rồi, nước cuốn mất cả cha em, nước cuốn mất cả em nữa. Trên chiếc đầu thơ ngây, khăn tang không có, nhưng nắng chiều vàng vọt trên cánh đồng tan hoang xác xơ khốn khổ. Đã là chiếc khăn tang phủ trọn tâm hồn tôi. Sáu 60 năm rồi, đọc lại bài thơ của Thầy, lúc này vẫn còn tràn ứa bao tình thương. Tức là mùng Xá tháng 10 năm Thứ Tư, bắt đầu ngày mùng 4 mưa gió to. Đến mùng Xá, từ 6 giờ tối thì tôi dọn nhà tôi. Đến 8 giờ tối bên cà toan lo lòn không còn hết. 8 giờ tối là nước tới sân tôi rồi, thì bên cà toan lo lòn hết. 8 giờ là hết loa rồi. Từ 6 giờ đến 8 giờ là nước cà toan họ cháy ngập tràn hết. Tôi năm đây là 90 mấy tuổi rồi, nhưng mà chỉ thấy mới cây lục Năm Thìn thôi. Còn trước kia họ cũng nói chưa thấy được. Chỉ có lục Năm Thìn là cây lục Đại Hồng Thủy lớn nhất. Những nghĩa cử cao đẹp này được làng duy trì từ đó cho đến bây giờ. Đa số mỗi năm đều có hội từ thiện mang tên Hiểu và Thương đi dọc sông Thu Bồn để cứu trợ hoặc hỗ trợ cho người dân khó khăn với những suất quà mang tình thương lớn. Nhóm làm phim có đi theo đoàn cứu trợ do sư cô Chân Không tổ chức vào dịp lễ Đại Tường của sư ông vào tháng 1 năm 2024. Dọc theo sông Thu Bồn, nhóm có dịp viếng thăm nơi mà sư ông đã từng cắt đầu ngón tay để nhỏ ra mấy giọt máu và phát nguyện rằng Thầy sẽ không bao giờ quên đồng bào khổ cực, chết vì thiên tai, chết vì bom đạn ở những vùng xa xôi như vậy.
trên thượng lưu sông Thu Bồn, đứng giữa dòng, tôi cắt đầu ngón tay cho giọt máu đào rơi, hòa tan vào dòng nước. Máu tôi đã được hòa với dòng sông. Thôi hãy nằm im, tất cả những ai đã vong thân oán ức. Còn những người sống và còn dòng sông đây, nghe tiếng trẻ thơ từ muôn trùng đồng vọng. Tôi đã trở về giữa những thành núi cao, để đêm nay nhìn đỉnh núi nghiêng đầu, nghe dòng sông kể chuyện. Chúng tôi còn đây trong cuộc đời hằng chuyển, sẽ xin đứng bên nhau mà dựng lại quê hương. Đọc trong cuốn sách 52 năm theo thầy học đạo và phụng sự của sư cô Chân Không, tôi nhớ hoài một đoạn đứt ruột khi sư cô chứng kiến cảnh một em bé ngừng hơi thở, nhưng bản thân bất lực, chỉ có thể chứng kiến bé em rời khỏi cõi đời này. Tôi đi theo các em tiếp tục đến từng nhà. Những nhà chưa cháy hay đã cháy, chúng tôi an ủi bằng cách phát gạo, xì dầu, dầu ăn, đậu nành, đậu xanh. Bỗng xuất hiện phía sau chòi một phụ nữ ôm đứa bé máu me đầy mình, mặt mày xanh lét. Người mẹ trẻ ấy ôm cháu và đến gần, trao cháu cho tôi và chắp tay lạy tôi lia lịa như lạy trời, lạy Phật. Tôi đưa tay đỡ cháu vào lòng mà cũng không biết làm gì để cứu cháu. Tuyệt vọng tràn ngập tận xương tủy tôi. Tôi muốn khóc mà cũng không khóc được, thành nước mắt. Rồi cháu bỗng nấc lên một tiếng như nấc cục. Tôi đưa tay lên mũi cháu. Cháu đã hết thở. Đầu tôi nhức như búa bổ, tim tôi trĩu nặng và tôi có cảm tưởng là tôi khổ hơn chính bà mẹ của cháu nữa. Có lẽ mặt tôi cũng xanh dờn như mặt bà mẹ trẻ, nên các em đã dìu tôi trở lại ghe. Kính thưa đại chúng, Chân Không trở lại sông Thu Bồn cũng mấy chục năm rồi, 1964. Nhưng mà đã đi thăm rồi thì không có thể nào quên được. Thành ra 65 cũng đi thăm, 67 cũng đi thăm, 70 cũng đi thăm, 71 cũng đi thăm, 72 cũng đi thăm. Thì cái năm 72 Chân Không không được phép đi nữa. Rồi tới đây thì Chân Không muốn tôi nói cho đồng bào nghe biết cái này gấp, là mấy người đã từng gieo trồng nhiều phước đức, cho nên thay vì tiền cả thế giới người ta muốn cho đây, mình cho được, mình nhận được rất ít, mình nhận được rất ít thì mình muốn trao truyền hết. Thành ra bữa này cũng vậy, nếu mà những cái quà mình nhận được mình xài phí thì nó mất phước. Nhưng mà nếu mình biết chia cho gia đình mình, vợ chồng con cái, rồi cháu bệnh, mình có đứa cháu bệnh xa mà nó cũng không có được tới, mình chia cho nó một chút. Một cháu nào khác sao, đồng bào nghèo không bà con như mình, nhưng mà mình nói tự nhiên mình trên trời mình nhận được một mớ tiền này thì đó là cũng những phước đức của mình, làm chút đức mình mới nhận được. Thành ra mình phải biết chia cho những người chưa có. Thành ra cứ như vậy mà cái tình thương nó loan. Đi qua luôn. Khi nào mọi người trên thế giới
có dịp ôm một đứa bé, dù không phải là con mình, máu me đầy mình, mà biết là không thể nào mình cứu được nó. Khi nào mà tất cả những người xem truyền hình trên thế giới có dịp ôm vào tay một đứa bé máu me như tôi, và biết là nó sẽ chết, thấy được mẹ nó xanh như tàu lá, lạy mình như lạy Chúa, lạy Phật để cứu đứa con thân yêu của họ, mà mình hoàn toàn bất lực, không làm cách gì để cứu sống được mạng đứa bé, thì chiến tranh Việt Nam mới hy vọng có nhiều người hiểu và thương và hết lòng muốn chấm dứt. Thì đây là năm thứ 3 thì cũng được bên đoàn từ thiện Hiểu và Thương để về chùa Kim Sơn, cái huyện Nông Sơn là huyện miền núi. Thì nhưng hữu duyên nhất là đây là lần thứ 2 sư bà Chân Không đã về đây, thì thực sự ra đây là cũng phước duyên của bà con ở đây. Thực ra một món quà thể hiện chút tình thương, nhưng mà từ tấm lòng, từ sự yêu thương của sư bà, cũng như từ những cái tình thương của sư ông trong những cái phút sách của sư ông, chính phút ruột đau, thì sư bà cũng như tất cả tăng thân của làng Mai về đây chia sẻ với bà con. Thì cảm từ tấm lòng của cô là một vị trụ trì ở đây, thì đây là một sự cô rất xúc động và niềm tri ân không thể mà nói một lời là sẽ hết được. Thì qua đây thì sư cô xin niệm ơn của sư bà, và sư cô luôn nhớ rằng trong mỗi bước đi, mỗi hành động cũng như mỗi hơi thở của sư cô cũng luôn có sự hiện diện của sư ông. Và như lời hồi nãy sư cô hứa với sư bà là sư cô sẽ khắc cái bài thơ của sư ông về 9 khúc ruột đau của bà con năm 1964 sau trận Hồng Thủy ở dòng sông Thu Bồn. Thì sư cô sẽ muốn lưu lại những gì của sư ông ở lại đây để cho những thế hệ sau được biết. Tôi đã thấy rồi bàn tay các em, tuy bé nhỏ nhưng hiền như tơ trời đâu la miên thuở trước, vừa đưa ra để ẵm lấy trẻ thơ, thì đứa bé bỗng nhiên lặng thinh nín khóc, và mắt người mẹ khốn khổ sáng lên như 2 viên bích ngọc khi nhìn hộp sữa đã được từ nghìn trùng sông nước đem đến cho con. Tôi ngồi đây trước cánh cửa thiên đường, đường khép chặt. Tôi cúi đầu mong đợi. Nơi vườn cũ chắc hương cau còn nhẹ tỏa, nhưng các em sao lặng lẽ chiều nay? Hãy cất tiếng lên trên mảnh đất đau thương này, cất tiếng lên cho chim xanh ngàn nơi bay về quy tụ, cho nước non này mãi còn cẩm tú. Nói lên đi em, hiện hữu sẽ bừng sinh sau ngôn thuyết nhiệm màu. Sư ông cũng có viết trong tập thơ Ruột đau 9 khúc, với một tình thương lớn và trái tim quặn đau nhưng đầy hy vọng về một ngày mai hiện hữu sẽ bừng sinh, rất đúng với tinh thần. Hãy nương vào nhau và gắng đừng bật lên tiếng khóc. Con đường còn dài, vì thế hệ tương lai, hãy cúi đầu đi tới. Sư ông có nói là không phải làm gì to tát cả. Nếu các con mà cứ trưởng dưỡng, cứ giữ an trong từng bước chân, từng hơi thở, thì đó là sự tiếp nối đẹp của thầy rồi. Cái gì xuất phát từ trái tim ấy, thì đến từ trái tim và nó có sức lan tỏa. Và ở đây là có tình yêu thương nhưng mà có sự hiểu biết nữa. Và làm gì thì cũng có cái trí tuệ để dẫn dắt, nên là mọi người cảm thấy an, thấy vui. Và đúng như là sư ông vẫn nói, đấy là các con nắm tay nhau đi như một dòng sông, thì càng ngày càng thấm thía ý nghĩa của cô nói đó. Hành động, những cái việc làm của mọi người trong tăng thân, tất cả đều là những cái bài học rất là sống động và ý nghĩa đối với em.
Hiểu và thương, hiểu và thương, có hiểu mới có thương. Hiểu càng sâu, thương càng rộng, hiểu càng rộng,